Phương xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay buổi chiều Phương với bà xã ra sau nhà thả mấy tay lưới nha. Anh còn với anh Tư chưa làm xuyên xong rồi về phơi hết rồi. Đây mình thả tay lưới cặp phía sau ruộng nè. Rồi, sáng nay Phương với bà xã đi cuốn mấy cái tay lưới mình dăng hôm qua nè, chiều hôm qua 4 tay, hôm qua mình dăng tổng cộng 4 tay. Sáng này mình cuốn coi có gì không. Dinh con cá rô. Này mình cuốn vô về nhà gỡ nha ba. Đây con nữa. Rồi lần này dính nhóc hết chưa, 2-3 con luôn, tôi bự không. Ngủ à. Còn cá chà bá luôn, 2 con luôn. Ồ, cá chê. Chê trắng. Tưởng nó chi vàng chứ. Quấn xe vàng luôn, trắng luôn. Dính cá chê cái nó xe cỡ này. Con cá chê nữa quá trời, đồng bên đây cá chê quá.
Là chỉ trắng không à. Này làm mồi đặt lập ếch được. Rồi trước con nữa kìa. Con này bự luôn. Dính cái xe cỡ này. Cái tre này nó quậy dữ lắm. Vô cái xe diện cho luôn. Cá rô bự bự không à. Hết tay lại cuốn tay này đầu vé cái là dính cá chê chà bá trắng. Tối đi bắt nhái chứ không thôi gà thăm một giác là quá trời êm luôn. Tối gà thăm mấy con cá này. Mệt quá không có đi thăm buổi tối nha các bạn. Con này chết bị xình này nè. Bự quá. Rồi cho bá ốc ăn luôn. Con này về đặt lọc ếch được. Còn cá chê ngủ nữa. Chê này dính quấn lâu rồi. Chê trắng mà nó ngủ là biết quậy dữ lắm.
mình nhiều nữa. Nãy giờ dính chơi trắng cũng bộn à. Con này ngủ luôn rồi. Con nào ngủ rồi đặt lọc ếch. Tay lưới này 3 phân nha các bạn. Hồi nãy mấy tay kia 4 phân văng cá ăn. Này cá để đặt lọc ếch nè. Chính cá chốt với mấy cá gầm, cá rô nhỏ nhỏ. Này lưới 3 phân. Cái gầm quá trời nhiều, gầm cái chốt. Chết là có ốc rồi. Nước bữa nay giật dữ rồi. 2 con cá rô. Cái trên nữa nè, cái trắng. Đồng bên đây chơi trắng nhiều lắm. Đồng này đồng sau nhà, dưới kinh lên. Rồi cuốn lưới về hết rồi các bạn. Ta lưới này dính nè,
ghê hồn không? Cá chê trắng bành bành không, rô cũng bự bự nữa, có con chê vàng tay này cũng vậy nè, ồ dính nè, cá rô cái tay này 4 phân nha các bạn, dính cá rô bự bự không à, rô chê nè, còn tay này 3 phân, mấy tay này 3 phân, cái này dính cá gầm cá chốt, cái này để dành đặt lập ếch. Ừ. 3 phân nó dính hết hồn không. Cái này lựa ra cá ăn. Giờ mình gỡ cá thôi mà. Mấy gốc dạ dính quá trời. Đây, gỡ xong rồi, lượng mới cá rô cá chê sống nè, để lại làm ăn.
Còn con mớ cá mồi khoảng chừng cỡ 2 kg ha. 2 kg cá mồi. Còn cá này để ăn nha các bạn. Này chút nấu canh chua ăn cơm. Cá mồi thì để chiều mình đặt lợp ếch. Thôi video đi giăng lưới của Phương đến đây Phương cũng xin kết thúc. Giờ xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn trong những video tiếp theo nha. Ở phía sau này mình giăng phía sau nước giờ mênh mông hết rồi.